Xin chào các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại với kênh YouTube của mình. Trong video của ngày hôm nay, mình sẽ giới thiệu với các bạn về API versioning và sự support của Spring Framework cho API versioning từ phiên bản 7 trở đi các bạn nhé. Đầu tiên, mình sẽ nói về API versioning. Thì API versioning là một cái cách để chúng ta quản lý những cái thay đổi liên quan đến một cái API mà không làm ảnh hưởng đến existing consumer hay là existing client. API của các bạn sẽ cần có những cái thay đổi. Các bạn có thể cần thêm những cái feature mới, thay đổi cái format của response message, remove một số field hoặc là improve performance của API. Thay vì chúng ta chỉnh sửa trực tiếp vào existing API, có thể làm break cái existing consumer, chúng ta có thể apply API versioning để định nghĩa version cho từng cái thay đổi. API versioning nó sẽ đảm bảo những cái existing consumer có thể tiếp tục hoạt động với những cái old version. Các cái consumer mới thì có thể sử dụng các cái new version của API, và các bạn có thể dễ dàng thêm mới các cái feature cho API của các bạn mà không có vấn đề gì, vẫn an toàn theo thời gian. Để định nghĩa version cho các cái API của các bạn thì các bạn có thể định nghĩa cái thông tin version này sử dụng request header, định nghĩa trong cái path parameter, sử dụng media type hoặc là query parameter. Thì từ phiên bản 7 trở đi thì Spring Framework nó support cho API versioning, nó giúp các bạn có thể dễ dàng thêm thông tin version cho các cái API của mình. Các bạn có thể thêm các cái thông tin, thêm thông tin version trong request parameter, trong path parameter, media type parameter, query parameter, hoặc là các bạn cũng có thể định nghĩa một cái custom version resolver để lấy thông tin về version cho các API của mình. Để làm ví dụ cho cái video này thì mình sẽ làm một cái ví dụ enable cái API versioning, và mình sẽ định nghĩa các cái thông tin version trong request header các bạn nhé. Mình đã tạo một cái Spring Boot project để làm ví dụ. Thì đây là cái project này nó đang sử dụng Spring Boot version 4.0.0, support cho Spring Framework 7, và mình đang khai báo sử dụng cái web starter để hiện thực cái RESTful API. Ở đây mình cũng đã định nghĩa một cái controller với một cái endpoint là hello, return lại một cái message với nội dung là hello from hướng dẫn Java. Thì như các bạn thấy, cho cái controller này, cho cái endpoint này thì hiện tại mình không có định nghĩa thông tin version cho cái endpoint này. Thì để enable cái versioning trong request header, chúng ta có hai cách. Cách thứ nhất là các bạn sẽ implement cái web MVC configure interface và override lại cái phương thức configure API versioning. Cách thứ hai là các bạn có thể sử dụng một số cái Spring Boot property. Mình sẽ hướng dẫn các bạn cả hai cách này các bạn nhé. Cho cách thứ nhất thì mình sẽ tạo mới một cái class là ví dụ như là web config. Sau đó mình sẽ implement cái interface là web MVC configure. Mình sẽ annotate cái class này với annotation là configuration của Spring. Sau đó mình sẽ override lại cái phương thức là configure API versioning. Configure API versioning. Để enable cái versioning trong request header thì các bạn sẽ sử dụng cái configure và các bạn sẽ gọi cái phương thức là use request header. Sau đó các bạn sẽ định nghĩa cái header name
để cái header name này nó sẽ chứa cái thông tin của cái version. Ví dụ ở đây mình sẽ định nghĩa cái header name là if API version. Đó, thì các bạn chỉ cần như vậy thì chúng ta có thể enable API versioning sử dụng cái request header này. Ở đây mình cũng sẽ gọi một cái method là set default version. Cái method này nó dùng để định nghĩa cái version mặc định cho những cái endpoint mà chúng ta chưa định nghĩa thông tin version. Đó, ví dụ mình đây mình đặt thông tin cái default version là 1.0.0. Thì lúc này khi mà các bạn chạy cái ứng dụng Spring Boot này lên, mình sẽ chạy nó. Đó, chạy ứng dụng này lên và các bạn request tới cái endpoint là hello. Request tới cái endpoint là hello nè. Và các bạn truyền cái thông tin về version. Ví dụ ở đây mình đã định nghĩa default version là 1.0.0 thì các bạn có thể gọi tới cái endpoint là hello của ứng dụng của chúng ta. Đó, các bạn thấy đây là cái kết quả trả về khi chúng ta gọi tới endpoint. Bởi vì cái này chúng ta không định nghĩa cái version cho cái endpoint hello, nên cái version mặc định mà mình đã định nghĩa ở đây nó sẽ được gán cho cái endpoint hello này. Nếu bây giờ các bạn muốn định nghĩa một cái version khác của cái endpoint hello thì các bạn có thể thứ nhất là mình sẽ copy cái nội dung của cái phương thức hello này. Mình sẽ định nghĩa một cái version là 1.1.0 cho cái endpoint hello này. Thì bây giờ mình sẽ đặt là 1.1.0 cho cái endpoint này. Thì các bạn có thể định nghĩa thêm có thể sử dụng cái attribute, một cái attribute của cái annotation get mapping hoặc là box mapping hoặc là boost mapping đều được. Thì trong này nó sẽ có cái attribute là một version và các bạn có thể sử dụng cái attribute version này để định nghĩa cái version cho cái endpoint. Ví dụ như đây mình sẽ đặt là 1.1.0. Đó thì chúng ta để định nghĩa một cái version khác cho cái endpoint là hello. Bây giờ mình chạy lại cái ví dụ thì các bạn sẽ thấy nó, bây giờ mình đây là 1.0.0 thì nó vẫn kết quả vẫn như cũ. Bây giờ nếu mình chuyển qua version 1.1.0 thì các bạn mình sẽ modify cái body này một xí, cái message này một xí để phân biệt với cái endpoint 1.0.0. Mình sẽ thêm cái tag là version 1.1.0. Ok, mình sẽ delete lại. Đây, bây giờ nếu mà mình chạy request lại cái version 1.1.0 thì các bạn sẽ thấy kết quả nó sẽ là hello from hướng dẫn Java version 1.1.0. Đó, các bạn có thể thêm nhiều version tùy ý cho cái endpoint của mình. Ở đây này thì mình đang sử dụng cái mình đang implement cái interface là web MVC configure. Thì đối với Spring Boot application thì chúng ta cũng có thể sử dụng một số cái Spring Boot property. Bây giờ mình sẽ comment cái này đi để mình sử dụng cái Spring Boot property. Thì mình sẽ sử dụng một số cái property như sau: Spring MVC nè, API version nè, và mình sẽ sử dụng cái header và tên của header này. Mình sau đó cái giá trị của cái property là string MVC API version u header là tên của cái header name. Mình sử dụng là x, mình sẽ định là x API version. Và tương tự nếu mà các bạn muốn định nghĩa cái version mặc định thì các bạn có thể sử dụng cái property là MVC API version default là
0.0 như mà mình đã làm cho cái ờ, cho cái class mà implement cái interface là web MVC configure. Đó thì lúc này nếu các bạn chạy lại cái ứng dụng và request lại version 1.0.0 đó, thì nó cũng có thể gọi đến cái phương thức là hello với handle cho cái endpoint hello với version 1.0.0. Nếu mà các bạn định nghĩa là 1.1, cái XAPI version là 1.1.0 thì nó cũng sẽ gọi tới cái endpoint 1.1.0 như các bạn thấy. Đó, thì trong cái video này mình chỉ hướng dẫn các bạn cách enable API versioning cho request header. Trong những cái video sau thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cho những cái cách khác sử dụng cái path parameter. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Tạm biệt các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.